chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Móc Len của Mimi Handmade. Hôm nay Mimi sẽ hướng dẫn cho các bạn móc một cái chiếc túi xách rất là dễ thương như thế này đây. Và mình hướng dẫn rất là chi tiết và cụ thể ha. Mũi móc hôm nay của chúng ta cực kỳ là đơn giản, bao gồm là mũi móc kép và mũi đơn thôi, cho nên là rất là thích hợp cho các bạn mới bắt đầu tập móc ha. Đây các bạn, dành ra một buổi khoảng 60 phút là chúng ta đã có được một cái chiếc túi như thế này rồi nè. Bên trong thì đựng thoải mái ha, và chiếc túi này có kích thước là chiều cao là 12 cm và chiều ngang là khoảng 15 đến 15,5 cm ha, tùy theo cái tay móc của các bạn. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu túi này nha. Nếu mà các bạn yêu thích, các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh cũng như là một cái lượt comment để cho cái clip này có cái sự tương tác á, các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn ha. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu móc cái chiếc túi dễ thương này nha. Mẫu túi này thì mình sẽ móc len mi cô tông của 125g ha, và mình sẽ phối màu chính sẽ là màu hồng dâu, màu số 50, màu xanh một ít cho cái phần lá, màu trắng cho cái phần hoa ha các bạn. Và cái màu trắng này chúng ta cũng sẽ đi viền nè để cho nó xinh xắn hơn ha. Và kim móc mình sử dụng sẽ là kim móc 3.5mm. Các bạn chuẩn bị thêm cho mình kim khâu len với lại một cái hạt nút nữa nha. Bây giờ chúng ta sẽ tạo một cái nút thắt và các bạn sẽ móc lên 30 mũi móc xích. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Mình đã tạo xong 30 mũi móc xích. Bây giờ chúng ta sẽ đâm kim vào cái chân móc xích thứ 3. 1 2 3. Chúng ta sẽ móc một mũi móc kép đơn và các bạn sẽ xoay ra ở phía sau nè, nó có những cái phần nhô lên nè, các bạn sẽ đâm kim vào đó để cho cái phần giữa nó không có bị cái khoảng trống ha. Rồi các bạn sẽ móc một mũi móc kép. Những cái chân móc còn lại chúng ta sẽ móc mỗi chân là một mũi móc kép đến cuối hàng luôn. Rồi các bạn móc đến cuối hàng luôn nha. Mình đã móc những mũi móc kép đến cuối hàng rồi nè. Như vậy là chúng ta đã có được là 28 mũi móc kép cho cái bên đây ha. Bây giờ chúng ta sẽ móc bên phía đối diện này nè, mỗi chân móc là một mũi móc kép nữa. Như thế thì bên phía đối diện cũng là 28 chân móc, thì chúng ta sẽ móc thêm 28 mũi móc kép nữa nha. Rồi móc vào cái chân này nè, chân cuối cùng của cái hàng đầu tiên này cũng là cái chân đầu tiên của cái hàng thứ hai ha. Bây giờ chúng ta sẽ móc vào cái chân cuối này một mũi móc kép. Rồi đếm là 1 ha. Rồi cái chân kế tiếp các bạn sẽ móc một mũi móc kép. Đây là 2. Những cái chân móc còn lại mỗi chân là một mũi móc kép. 3. Nẹp cái phần len thừa vào trong mũi móc. 4. Rồi các bạn sẽ móc đến cuối hàng luôn nha. Kết thúc hàng các bạn sẽ trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên, móc lên 2 mũi móc xích. Bây giờ ở mỗi chân móc các bạn sẽ móc một mũi móc kép ha. Móc đầu tiên một mũi móc kép, chân thứ hai một mũi móc kép, chân thứ ba tương tự, và làm lần lượt mỗi chân là mỗi mũi móc kép cho tới cuối hàng. Thì kết thúc hàng móc chúng ta cũng sẽ có được là 56 mũi móc kép. Kết thúc hàng móc thứ hai thì các bạn sẽ trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên này. Như vậy thì hàng móc thứ 3 đến hàng móc thứ 11 thì chúng ta sẽ móc giống hệt như hàng móc thứ hai này ha. Mỗi chân là một mũi móc kép và mỗi hàng chúng ta sẽ có là 56 mũi móc kép nha. Và các bạn cũng móc lên là 2 mũi móc xích để móc cái mũi đầu tiên. Lần lượt những chân móc tiếp theo mỗi chân là một mũi móc kép. Mình sẽ gặp lại các bạn khi các bạn móc đến cuối hàng móc thứ 11 nha. Mình đã móc đến cuối hàng móc thứ 11 rồi. Bây giờ chúng ta sẽ trượt mũi và kết hàng. Móc lên một mũi móc xích. Các bạn sẽ cắt đi cái đoạn len này nha. Rồi các bạn sẽ chọn một cái mặt cho mình để các bạn sẽ làm mặt trước ha.
Bây giờ cái mặt này là mình thấy nó mịn nhẵn nè, mình sẽ lấy cái mặt này là mặt trước, còn cái mặt ở phía sau này thì mình sẽ làm cái phần nắp túi nha các bạn. Bây giờ muốn làm cái phần nắp túi thì chúng ta sẽ cố định lại hai cái bên này. Bây giờ các bạn sẽ gấp nó như thế này ha, rồi đánh dấu lại, gấp cho nó chính giữa, rồi xong bên này chúng ta cũng sẽ đánh dấu lại cái chân móc chính giữa để mà chúng ta sẽ đếm cái mũi móc nó được đều hơn ha. Và mình sẽ bắt đầu móc từ cái điểm mình đánh dấu nè. Đây các bạn, 1 2 3 4 5 6 ha. Ở cái chân móc thứ 6 này nè, mình sẽ gỡ cái này ra để mà mình móc luôn. Rồi xong bên đây các bạn cũng sẽ đếm 1 2 3 4 5 6 ha. Mình sẽ móc tới cái điểm này. Tổng cộng của chúng ta sẽ là 18 mũi nha. Và các bạn sẽ móc lên, kéo cái len màu hồng qua, móc lên một mũi móc xích, đâm kim vào cái chân đầu nè, móc một mũi móc đơn. Chân thứ hai tương tự, những cái chân móc còn lại các bạn cũng sẽ móc cho mình mỗi chân là một mũi móc đơn ha, tới cái điểm mà chúng ta đánh dấu á. Đây các bạn, mình đã móc tới cái điểm kế bên nó rồi. Đây chúng ta sẽ móc cái điểm cuối cùng này. Hàng đầu tiên thì chúng ta có được là 18 mũi móc đơn ha. Rồi bây giờ các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích, đâm kim vào cái chân móc đầu tiên này, móc một mũi móc đơn. Những chân móc còn lại các bạn sẽ móc mỗi chân là một mũi móc đơn đến cuối hàng. Thì các bạn sẽ móc cho mình tổng cộng là 12 hàng mũi móc đơn nha. Tới cái hàng móc thứ 12 đi rồi mình sẽ gặp lại các bạn. Mình đã móc tới cuối hàng móc thứ 12 rồi. Bây giờ chúng ta sẽ móc lên một mũi móc xích, quay ngược đầu móc lại để móc hàng móc thứ 13. Các bạn sẽ đâm kim vào chân móc đầu tiên, móc một mũi móc đơn. Chân thứ hai một mũi móc đơn, chân thứ ba, chân thứ tư, thứ năm, thứ sáu, thứ bảy, thứ 8. Rồi các bạn sẽ móc lên hai mũi móc xích cho mình ha. Bỏ qua hai chân móc ở phía dưới, móc vào cái chân móc kế tiếp này nè, một mũi móc đơn. Đây là cái phần nút của chúng ta ha, cái phần gài nút á. Rồi những cái chân móc còn lại mỗi chân là một mũi móc đơn, các bạn sẽ móc đến cuối hàng luôn ha. Bây giờ các bạn sẽ móc lên cái hàng móc thứ 14, một mũi móc xích quay ngược rồi móc lại. Các bạn sẽ móc mỗi chân là một mũi móc đơn tới cái chỗ mà hai mũi móc xích. Mình đã móc tới hai chỗ móc xích rồi, bây giờ móc vô đây hai mũi móc đơn. Những chân móc còn lại các bạn sẽ móc mỗi chân là một mũi móc đơn đến cuối hàng. Và lên cho mình hàng móc thứ 15 ha. Hàng thứ 15 thì chúng ta sẽ móc mỗi chân là một mũi móc đơn. Cũng móc là 18 mũi móc đơn luôn ha. Mình sẽ gặp lại các bạn khi các bạn móc đến cuối hàng móc thứ 15 nha. Mình đã móc tới cuối hàng rồi nè các bạn. Bây giờ móc lên một mũi móc xích và chúng ta sẽ cắt đi cái đoạn len này nha. Lấy cái len màu trắng ra, chúng ta sẽ đi viền. Chúng ta sẽ tạo một cái nút thắt. Và bây giờ các bạn sẽ đâm kim vào cái chân móc đầu tiên bên này. Đây ha. Rồi chúng ta sẽ kéo cái len này qua. Đâm kim lên cái chân móc ở phía trên. Các bạn thực hiện mũi dời. Đây, mũi dời. Dời từng điểm nè. Rất là đơn giản thôi à. Rồi chúng ta sẽ làm tới mình sẽ hướng dẫn cho các bạn tới cuối hàng này rồi các bạn sẽ đi vòng qua nha. Vòng qua tới cái điểm đối diện luôn. Rồi, thì chúng ta sẽ vòng qua này. Rồi các bạn sẽ đi vòng tới cái điểm bên đây nha. Mình đã viền tới cuối hàng rồi nè các bạn. Các bạn thấy là nó cúp xuống, nó không có bị rãnh lên ha. Rồi bây giờ các bạn sẽ móc lên cho mình 3 mũi móc xích. Quay ngược rồi móc lại. Bây giờ chúng ta sẽ bỏ qua chân móc thứ hai. Đây là chân móc đầu tiên, bỏ qua chân thứ hai, móc vào chân móc thứ ba, một mũi trượt nha, mũi dời.
móc lên 3 mũi móc xích, lại bỏ qua chân móc kế bên này, móc vào chân móc kế tiếp một mũi dời. Các bạn sẽ làm lần lượt như thế đến hết những cái chân móc màu trắng này luôn ha. Bỏ qua một chân móc nè, móc vào chân móc kế tiếp một mũi dời. Rồi bây giờ mình sẽ gặp lại các bạn khi mà các bạn móc đến cuối hàng màu trắng này luôn nha. Mình đã móc tới cuối hàng rồi, bây giờ các bạn sẽ móc lên cho mình 3 mũi móc xích nữa nha. Quay ngược đầu móc này lại. Bây giờ chúng ta sẽ đâm kim vô từng cái khoảng trống này nè, để mà chúng ta sẽ móc ha. Các bạn sẽ móc một mũi trượt lên 3 xích, một trượt vào ô kế tiếp, 3 xích và một trượt, lần lượt như thế đến cuối hàng móc màu trắng này luôn ha. Rồi mình sẽ hướng dẫn cho các bạn làm cái phần quai túi nha. Móc đến cuối hàng thì các bạn móc lên một mũi móc xích và chúng ta sẽ cắt len nha. Chúng ta đã có được một cái form túi như thế này rồi nè. Một lát nữa các bạn sẽ giấu đi những cái đoạn len thừa ha, và chúng ta sẽ cắt len luôn, rồi mai cái phần nút này. Phần nút thì các bạn sẽ ốm như thế này nè, rồi các bạn sẽ mai cái nút ở phần dưới, rồi chúng ta sẽ gài. Rồi bây giờ chúng ta sẽ móc cái phần quai túi ha. Rồi bây giờ các bạn sẽ tạo cho mình một cái nút thắt nha. Móc lên 6 mũi móc xích, 2, 3, 4, 5, 6. Rồi đâm kim vào cái chân móc xích đầu tiên này, chúng ta sẽ tạo một mũi dời, móc lên cho mình một mũi móc xích, đâm kim vào chân đầu tiên này, các bạn sẽ tạo một mũi móc đơn. Chân thứ hai nẹp cái phần len thừa luôn ha. Chân thứ hai một mũi móc đơn. Chân thứ ba tương tự. Thứ tư, thứ năm, thứ sáu. Rồi các bạn nhớ lộn lại ha. Nó mặt phải nè, rồi mình kết hàng. Kết hàng vào cái chân móc đầu tiên này. Đó, cái mặt phải của chúng ta là nó thấy cái mũi móc đơn như là chữ V vậy đó. Rồi các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích để móc hàng móc thứ hai. Móc vào chân móc đầu tiên một mũi móc đơn, chân thứ hai một mũi móc đơn tương tự ha. Và các bạn sẽ làm đến cuối hàng móc thứ hai này, chúng ta cũng sẽ có là 6 mũi móc đơn. Hàng móc thứ ba, hàng móc thứ tư, mình sẽ làm tới cuối hàng móc thứ tư thì mình sẽ đổi thành cái len màu hồng nha. Mỗi hàng thì các bạn sẽ móc là 6 mũi móc đơn. Mình đã móc đến cuối hàng móc thứ tư rồi, bây giờ các bạn sẽ trượt mũi ha, và chúng ta sẽ kéo cái len màu hồng qua, kéo cái len màu trắng lại, móc lên một mũi móc xích ha, và chúng ta sẽ nẹp cái len màu hồng với len màu trắng luôn nè. Rồi bây giờ các bạn cứ móc là mỗi chân là một mũi móc đơn đi, rồi chúng ta sẽ móc thêm nhiều hàng móc màu hồng nữa ha. Khi mà các bạn sẽ ốm thử vừa với cái tay cầm của các bạn là chúng ta sẽ ngưng ha, và các bạn cũng sẽ chủ động đổi cái len màu trắng khi mà tới những cái hàng cuối, giống như cái đầu nè. Ở đây là làm 4 hàng màu trắng thì ở phía cuối của chúng ta thì chúng ta sẽ làm 4 hàng màu trắng luôn ha. Đây, để cho nó màu sắc của nó được hài hòa hơn nha các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ móc lên nhiều hàng móc nữa, rồi mình sẽ gặp lại các bạn nha. Mình đã làm xong cái dây quay túi và mình đã gáp vô một đầu rồi nè các bạn. Mình móc là tổng cộng là 4 hàng màu trắng bên đây, rồi 34 hàng màu hồng và 4 hàng màu trắng bên phía đối diện ha. Và mình sẽ khâu từ cái hàng đầu tiên, mình sẽ ốm như thế này thôi nè các bạn. Đó, các bạn cứ là để cho nó ngay ra, và chúng ta sẽ ốm cái hàng đầu tiên vô để chúng ta khâu. Vì là màu hồng cho nên là các bạn sẽ cắt một cái đoạn len màu hồng và tạo một cái nút thắt ở chỗ này nha. Rồi chúng ta sẽ bắt đầu khâu. Hai bên thì các bạn sẽ khâu giống y hệt nhau cho nên là mình làm bên này thì bên còn lại các bạn cũng sẽ tự khâu ha. Rồi các bạn sẽ đưa cái phần len màu hồng này vô cái phần chân móc này trước đi nha. Đó, rồi chúng ta sẽ
nẹp cái phần đây, hàng đầu tiên nè, rồi các bạn sẽ đưa qua cái chân móc bên đây luôn nha. Tiếp theo là chân móc bên kế bên á, rồi cái chân bên này, rồi chúng ta sẽ khâu vô như thế này. Rồi bây giờ nó đã cố định rồi đó, và các bạn chỉ cần là khâu vô cho nó chắc chắn thêm một lần nữa thôi. Rồi cái này đưa vô đây ha. Đưa vô đây, rồi các bạn sẽ đưa nó ra như thế này nữa. Rồi lặp lại thêm một lần nữa đi để cho nó sẽ cố định luôn ha. Rồi mình đã lặp lại thêm một lần nữa ở bên này rồi, thì cái này cho nó ờ, sẽ cụp cái này xuống á, thì các bạn sẽ luồn nó qua ở dưới chân móc này nè. Rồi chúng ta sẽ đâm kim ở cái hàng này nè, đó. Rồi các bạn sẽ đưa nó ra ngoài ha, nhưng mà sẽ dính một cái cọng len nha, thì nó mới ăn được. Rồi các bạn sẽ làm đó, rồi đưa cái này xuống dưới đây một xíu nè, rồi đưa cái này lên. Rồi làm kỹ cái chỗ này ha, đó các bạn. Rồi bên đây làm vài lần như vậy đó là nó sẽ cứng luôn à. Rồi các bạn sẽ làm cho nó gọn đẹp lại nha. Rồi bây giờ các bạn sẽ giấu đi cái cọng len thừa này nha. Rồi chúng ta sẽ tạo một cái nút thắt ở chỗ này. Rồi cắt len luôn nha. Đây là sản phẩm hoàn thiện của mình nè các bạn. Mình có kết một cái hoa 5 cánh ở chỗ cái điểm này, các bạn có thể là trang trí tùy thích nha. Ở video sau thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn khâu cái phần vải lót ở bên trong để cố định được cái chiếc túi này nó không có bị giãn ha. Nếu mà các bạn sử dụng len á. Còn bây giờ thì các bạn có thể là đựng đồ cũng thoải mái à. Bên ngăn bên trong á, thì nó cũng sẽ rất là rộng rãi ha các bạn. Và cái link móc hoa 5 cánh này mình sẽ để ở dưới cái phần bình luận cũng như là cái phần mô tả để các bạn dễ dàng các bạn nhìn thấy nha. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu túi xách này. Nếu mà các bạn yêu thích, các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn, và mình cũng cảm ơn các bạn đã dành thời gian ra theo dõi hết video này và thực hiện cái mẫu túi này cùng mình nha. Bây giờ mình xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau. Bye bye.